này? The tendency to wholesome moment. Otherwise, one might not think of the variable or the benefit of understanding what is there now at home, or any kind of good deeds. The tendency of To wholesome, see, to wholesome. Yeah, little by little. For example, there are so many people, and when we talk or chat or discuss about Dhamma, someone might not be interested at all. See, but for some people, what's that? It's so true. See, because of satta, the tendency to understand the truth of what one heard about. Vừa rồi Ajahn có giảng qua một chút về tín, về cái gọi là cái xu hướng mà quan tâm, hay là cái xu hướng muốn rõ xem là những cái gì được giải thích nó là gì. Ví dụ như là mọi người cùng ngồi nghe những cái lời giảng pháp, và có những người thì không hề quan tâm gì cả, nhưng mà có những người thì hướng tới cái việc là cái điều mà được nói tới đó nó là gì. Is this moment kusala? Khoảnh khắc này có thiện không? Does any kusala cetasika appear now, as it is, as not me, as yourself, not anyone at all? Có pháp thiện nào hiện giờ xuất hiện như là vô ngã, không phải là ta hay không? So the understanding of anatthaness is now developing from understanding better and better about different realities as they are not self. Hiểu biết về vô ngã phát triển dần dần để hiểu rằng là về các pháp ở ngay khoảnh khắc này, để thấy rằng chúng không phải là ai cả. There are many degrees of satta according to the degrees of understanding. Có nhiều cái mức độ của tín tùy thuộc vào mức độ của hiểu biết. It depends on the accumulation of each moment of kusala, which can condition more tendency to see the value of understanding the truth, or of giving, or of good speech and deeds. Và cái sự tích lũy những cái khoảnh khắc của thiện pháp thì nó cũng tác động đến cái xu hướng của những cái thiện pháp khác nhau. Ví dụ như là cái xu hướng của tín, hay là xu hướng của bố thí, của sự cho đi, vân vân. When there's no understanding of the benefit of wholesome cetasika, can there be moment of wholesomeness or wholesome deeds or speech? Khi không thấy được cái lợi ích của những cái khoảnh khắc của là thiện, thì có thể có sự sinh khởi của những cái việc thiện hay không? And this is real life, any moment in life which can be understood directly or intellectually according to the accumulation of the understanding and also satta. Và những cái khoảnh khắc này thì nó có thể được hiểu hay không tùy thuộc vào cái sự tích lũy của hiểu biết và cũng như của tín. There can be satta to hear the truth of the words of the Buddha. And what about the high level of satta? When the understanding sees the truth which cannot be changed, no one there, satta is firmer and firmer according to panya as well. Có thể có tín khi mà muốn nghe những cái lời pháp của Đức Phật, và cũng có cái mức độ của tín cao hơn khi có cái hiểu về các pháp, và cái tín cùng với cái hiểu nó sẽ càng trở nên vững mạnh hơn, chắc chắn hơn. From this and speech, can anyone understand satta and other reality? What is there at moment of speech and deeds, or thought, thinking about whatever is there, wrong or right, wholesome or unwholesome? See, that's why satta cannot be akusala.
Tín thì nó có mặt ở những cái khoảnh khắc của tâm khẩu ý là thiện, nó không sinh khởi với bất thiện. Và có ai thấy được cái tính chất của tín ở những cái khoảnh khắc thiện khác nhau qua các căn môn khác nhau hay không? So it's not just one to understand this or that or this or that. All cannot be understood without the wise construing. Như vậy thì không chỉ là muốn hiểu cái điều này hay là điều kia, tất cả các pháp đều chỉ có thể được hiểu khi có sự suy xét kỹ càng. That's why it can be known from everyday life. What's that? Và No one at all. Và tất cả những điều ấy đều có thể được hiểu, được biết trong cái cuộc sống hàng ngày. Is it subtle? Điều này có vi tế không? But Very subtle. understanding can begin to develop little by little to be true to the truth. Nhưng hiểu biết thì có thể dần được phát triển để càng đúng với sự thật hơn. So some might think that sattha is this, to pay respect to such and such, but that it's not sattha because it's not the tendency to understand the truth or to do good deeds or to wholesomeness. That's why it's different from akusala tevisika. Mọi người có thể là cho rằng là tín là khi mà ta chắp tay đảnh lễ một cái gì đó. Nhưng mà thực chất thì tín thì nó là một tâm sở tịnh hảo, cho nên là nếu như không phải là ở khoảnh khắc của bố thí, của giữ giới hay là của hiểu biết thì khi đó không có tín. Are we talking about Dhamma now? Hiện giờ chúng ta có đang nói pháp không? Yes. To understand better and better, clearer and clearer, as not I at all. Chúng ta nói về pháp để hiểu rõ hơn, thấy được rõ hơn rằng tất cả những gì đang xuất hiện hiện giờ đều không phải là ta. So is there sattha now? Is there panya now? Is there cetana now? See, all are dhammas. Hiện giờ có tín không? Hiện giờ có tuệ không? Hiện giờ có chánh niệm không? Hay là có tinh tấn không? Tất cả đều là những cái pháp mà có thể đang xuất hiện ở khoảnh khắc này. More sattha to understand the truth, to learn more, study more, consider more, as not self, not I. If one says, it's me, is that right or wrong? Nếu như nói về tín thì có sẵn sàng để nghe thêm, để suy xét thêm, để hiểu hơn về pháp hay không? Nếu như ta nói rằng là tín là tôi, tín hay là tôi có niềm tin, thì điều ấy là đúng hay là sai? It's wrong. Đó là sai. More confidence or not enough yet? Có thêm niềm tin hay là vẫn chưa đủ? Not enough. That's true. Is it easy or difficult to let go the idea of self? Buông bỏ ý niệm về ngã là dễ hay khó? It's very difficult, Ajahn. Very, very. That's
what you say about Buddha's virtues so great. Khi nói là khó thì là bạn đang tán thán ơn đức của Đức Phật, đang tán thán trí tuệ của Ngài thật sự vĩ đại. So ignorance and idea of self is there as long as not enough understanding of what appears now. Như vậy thì tham và si đang có ở đó khi không có cái hiểu về cái hiện giờ đang xuất hiện. More and more moments of ignorance and attachment and akusala from day to day in life, each life. Và mỗi một khoảnh khắc của cuộc sống thì lại có thêm nhiều sự vô minh và dính mắc, và rồi trong mỗi một kiếp sống lại tiếp tục như vậy. From understanding the difficulty of understanding the truth, we can see the great virtues of Buddha, the only one who can teach the truth because of his enlightenment. Khi càng hiểu rõ hơn những cái sự vi tế khó khăn để hiểu giáo pháp, thì chúng ta cũng càng thấy rõ hơn ơn đức của Đức Phật, người đã giác ngộ và để dạy cho chúng ta sự thật. That's why someone might come to the passage that even Buddha paid respect the Dhamma, see, because all are Dhammas. If one respects the not the truth, the false, is that right? See, that's why there must be satya to the truth of everything as it is, and respect the truth, not anyone at all. The virtues, the great virtues, is also the truth of the enlightened one. Và chúng ta biết về cái đoạn mà khi Đức Phật soi xét và không thấy có ai hơn Ngài để Ngài có thể đảnh lễ, thì Ngài đã đảnh lễ, Ngài đã bày tỏ sự tôn kính tới chính Đức Pháp, giáo Pháp mà Ngài đã giác ngộ. Và như vậy thì cái sự chân thật, hay là cái sự chân thật với sự thật là vô cùng quan trọng, và chỉ có cái là sự thật thì mới là cái thực sự đáng để được hiểu, đáng để được biết, và kể cả những cái ơn đức của Đức Phật thì cũng đều là thực tại, đều là những pháp, đều là những cái sự thật. So back to the beginning, the question at the start about lifting the glass, or what was the other one? Lifting the glass or walking and loba. We think about different situations like lifting the glass or walking or sitting for a discussion now. But so many chittas arising and falling away all the time. Who can pinpoint what is what at this moment? Quay trở lại với câu hỏi ban đầu là câu hỏi về việc nói rằng có tham ở cái khoảnh khắc của lấy cốc, lấy cái ly, đưa tay lấy cái ly, hay là đi bộ vân vân. Thì chúng ta nói về những cái khoảnh khắc, những cái thời điểm đó, nhưng mà ngay cả hiện giờ cũng vậy, cũng đang có những cái việc diễn ra, và ai có thể chỉ được chính xác là ở mỗi một khoảnh khắc thì tâm là gì. What we know is that ignorance and attachment arise almost all the time, immediately after seeing and hearing and so on, even in the sense door process. So even now, whilst listening to Dhamma, loba is there most of the time. Nhưng mà điều mà chúng ta biết được đó là luôn có tham và sân sinh khởi ngay sau khoảnh khắc của các căn tiếp xúc với cảnh, ngay ở trong những cái lộ trình của ngũ môn, và như ngay hiện giờ thì ngay trong những cái buổi pháp đàm như thế này thì cũng đang có thể có tham hay là vô minh ở đó. And there is intention at every moment. So at moments of seeing and hearing, it's just vipaka.
but as soon as it's kusala or akusala, intention arises with the chitta. So if it is the chitta with lobha, then it isn't unwholesome chetana at that moment with that lobha. Và có tâm sở tư, hay ta cũng gọi là tác ý, sinh khởi ở với mọi khoảnh khắc của tâm. Ở những khoảnh khắc của thấy hay là nghe thì tư đó là quả, là vipaka. Nhưng khi nó sinh kèm với những cái tâm là thiện hay là bất thiện thì khi đấy nó sẽ là thiện hay bất thiện cùng với tính chất với tâm ấy. Vậy thì ở cái khoảnh khắc mà có tư sinh kèm với tham thì khi đấy tư đó là tư với bất thiện, với tham. Sometimes people hear that, oh, lifting the glass now, or moving a hair, or getting up to walk is motivated by lobha, and then they think they should avoid lifting the glass or moving their hair or getting up to walk. But this is the wrong path. This is the idea of self that can somehow avoid lobha by avoiding certain activities. Và một số người thì cho rằng khi mà lấy cái ly, hay là khi mà đưa tay lên vuốt tóc, hay là khi đứng dậy để đi, họ nghe rằng là khi đó có tham thì họ lại nghĩ rằng thế thì bây giờ cần phải tránh những cái hoạt động đó, tránh cầm ly, hay là tránh vuốt tóc, hay là tránh đứng dậy để đi. Nhưng mà cái cách suy nghĩ như vậy, tức là cho rằng là có một cái hành động nào đó bản thân nó là bất thiện, một cái cử chỉ nào đó bản thân nó là bất thiện, thì khi đó nó bị thúc đẩy bởi cái hiểu sai và là phi đạo. So the more understanding there is of dhammas as anatta, conditioned to be just the way they are, the less thinking there is in terms of, now it is kusala because we're sitting having discussion, and now it is akusala because I'm picking up the glass, because actually each moment is conditioned, and there can be akusala chittas arising anytime now during the discussion, and there can be kusala chittas anytime whilst picking up the glass, depending on understanding, depending on the accumulation and intention at those moments. So we cannot judge from the outer appearances at all. Vì vậy nên là khi mà chúng ta đang ngồi nghe pháp, hay là khi đang cầm một cái ly, thì có thể là thiện sinh khởi hay là bất thiện sinh khởi. Cái điều ấy nó không phụ thuộc vào bản thân cái cử chỉ, mà tùy thuộc vào duyên. Nên khi mà có cái hiểu hơn về bản chất của các pháp là vô ngã, thì ta cũng sẽ bớt bận tâm về những cái tâm khi nào là thiện và bất thiện, mà gắn với cả những cái tình huống cụ thể. Bởi vì khi ấy ta hiểu rằng là các pháp là vô ngã, và các tùy vào duyên của mỗi một khoảnh khắc, và không phải là cái tình huống nó quyết định, mà là tùy thuộc vào cái sự tích lũy, tùy thuộc vào cái tác ý ở một thời điểm nào đó, mà một cử chỉ hay là một việc làm nào đó sinh khởi với thiện hay bất thiện. So the right understanding, the middle path which we discussed in detail last week, comes closer and closer to understanding at this moment of Dhamma that is conditioned and anatta, not anyone who chooses to do this or chooses to do that, not avoiding this or just doing this. So it's understanding the reality that appears now. Vì vậy con đường phát triển hiểu biết cũng là cái con đường trung đạo, hay là con đường trung đạo mà chúng ta đã nói đến một cách rất là chi tiết ở trong buổi pháp đàm lần trước. Thì đó là con đường hiểu về các pháp hiện giờ đang xuất hiện là vô ngã. Nó không phải là việc chọn làm việc làm này hay là không chọn việc làm kia. Tất cả những cái ý niệm về chọn một cái việc làm hay là một cái hành vi cụ thể nào đó, hay là ngược lại là không làm cái việc đó, thì cũng đều là cái ra khỏi con đường trung đạo. Con đường trung đạo là con đường hiểu về các pháp xuất hiện như nó là. Thank you. I think your screen
It's frozen now. Ajahn ka, Lost Yes, I think the screen was frozen at some point. I know, we lost the connection. So Okay. again, it's not a matter of thinking that sada is at certain times, like when we're not walking and we're sitting quietly in the temple or having the Dhamma discussion. It's just at the moments when kusala chittas arise only. Và cũng tương tự như vậy, khi nói về thiện pháp, ví dụ như là nói về tín thì tín không phải là ở những cái tình huống nào đó như là khi ta ngồi ở trong một cái ngôi chùa hay là khi đang chắp tay đảnh lễ, mà nó là ở cái khoảnh khắc nào có thiện pháp sinh khởi thì lúc đó tín đang hiện hữu. And at any moment of kusala, the sada, it makes the chitta clear and wholesome at those moments. So there cannot be any kusala chitta without sada. Và ở mỗi một khoảnh khắc của thiện pháp thì bao giờ tín nó cũng làm cái nhiệm vụ làm cho tâm được trong sạch, thanh tịnh. Và vì vậy không thể có tâm thiện nào mà không có tín sinh khởi cùng. And as Ajahn was saying, as panya develops, the sada becomes stronger and stronger, firmer and firmer. So less wavering, less doubt, less misunderstanding about what the middle path is, less thinking in terms of certain situations as being this or that, but more understanding that it's just about Dhamma now, which is anatta. Vì vậy Ajahn cũng có nói rằng khi mà trí tuệ càng ngày càng phát triển thì cái yếu tố tín nó cũng càng ngày càng trở nên vững vàng và chắc chắn hơn, nó không bị xao động về thắc hay là hoài nghi về việc là liệu có nên làm điều này hay là không nên làm điều kia, mà nó kiên định rằng con đường phát triển hiểu biết là hiểu về những pháp hiện giờ đang xuất hiện. There's more and more confidence that the middle way has to just be at this moment, no matter the circumstances, no matter one has the connection and is discussing Dhamma, or one's lost the connection, no matter here or in the temple, no matter walking or sitting. There are just different realities arising and falling away, each one anatta. Nothing to do, nowhere to go, no reason to try to avoid lobha, for example. So this is the middle way. Và sẽ càng có cái niềm tin chắc chắn rằng là con đường trung đạo thì là cái con đường của hiểu về những gì đang xuất hiện, bất kể cái hoàn cảnh là gì, bất kể là ta đang có mạng hay là mạng đang bị ngắt, bất kể là đang ở trong một cái hoạt động hay là ở một cái tình huống nào đó, và cũng sẽ hiểu rằng là không phải là cái việc cố tránh những cái pháp này hay pháp kia đã sinh khởi rồi, ví dụ như là không phải là cố tránh tham. Nó sẽ hiểu là con đường trung đạo không phải là con đường tránh cái này hay không tránh cái kia, mà chỉ là hiểu về cái xuất hiện. And this is why as understanding develops, sada develops, and one lives more and more easily. So even if there is anger or strong lobha, there is more understanding. It's just a Dhamma. It arises and falls away. It's not my anger or my attachment. It's just a Dhamma. And this is life at this moment. Vì vậy khi mà càng có thêm hiểu biết thì càng có thêm tín, có thêm niềm tin, và bất kể pháp sinh khởi là gì, ngay cả ở cái khoảnh khắc của sân mạnh mẽ có thể sinh khởi hay là tham mạnh mẽ có thể sinh khởi, thì đó đều là pháp, là không phải là ai cả, và nó
nó chỉ là pháp sinh khởi và diệt đi mà thôi. The friend who asked the question at the beginning about lifting the glass and so on, does she have any response to what she has heard or any further question about it? Liên quan đến cái câu hỏi này thì không biết là cái người đặt câu hỏi có cái phản hồi gì không với những câu trả lời vừa rồi. I'm not sure she's online because she asked the question some times ago and I'm not sure that she's following the discussions right now. Anyway, helpful for everyone. Okay, nhưng mà đó là một câu hỏi cũng đã hữu ích cho tất cả mọi người. Sarah, can I ask you a question, please? Go ahead, Tam Tan. Can we have sada without panya? Chị Tâm Thanh nói bằng tiếng Việt được không ạ? Chị nói, nếu mà chị nói bằng tiếng Việt trước khi nói bằng tiếng Anh thì sẽ còn tốt hơn nữa. Mình có thể có tính mà không có cái trí tuệ không được. Sada arises with every sobhana chitta. That means it arises with every kusala chitta, even those which don't arise with understanding. But for example, a moment of kindness or a moment of generosity without any understanding, sada has to be there to purify the chitta. So there cannot be any kusala chitta without sada. Bởi vì tín là một tâm sở tịnh hảo sinh kèm với tất cả các tâm tịnh hảo. Như vậy thì không chỉ có với trí tuệ mà kể cả ở những khoảnh khắc không có trí tuệ, ví dụ như ở khoảnh khắc của bố thí hay là ở khoảnh khắc của tâm từ thì cũng có tín ở đó, nó làm cái công việc làm cho tâm trở nên thanh tịnh, trong sạch. There is protection from akusala at those moments, and there is confidence that kusala is worthy, but no understanding of what kusala is, no understanding of it as reality, which is not self. Ở thời điểm ấy thì có cái sự hộ trì hay là phòng hộ khỏi bất thiện, và nó cũng hiểu, nó cũng tín, nó cũng thấy cái có niềm tin hay là hiểu được cái, nó có niềm tin hay là nó thấy cái giá trị của thiện pháp, nhưng mà khi đấy nó không có cái hiểu về thiện pháp hay là nó cũng không có cái hiểu về pháp như nó là. And the other point that's very important is we're so used to thinking it's that we who have sada or we who have understanding, but no we to have anything at all. No we who can be wise, no we who can understand, no we who can do good deeds. These are just dhammas which arise and fall away by conditions. No anyone to have any quality at all. Một điểm nữa cũng quan trọng đó là chúng ta vẫn thường có cái cách suy nghĩ là tôi có tín tâm hay là tôi có hiểu biết, nhưng mà thực chất là không có một con người nào có tín tâm hay là không có con người nào có hiểu biết, mà chỉ đơn thuần là một cái pháp sinh khởi do đủ duyên của nó, chứ không có con người nào cả. We're so used to thinking I am kind or I am angry or I am generous or I was upset yesterday. And yes, we can just use words conventionally, but usually there is the deep-rooted idea that really it was I myself who was mad, or I who have attachment now, or I who am generous at this moment. So gradually, by studying dhammas, we learn that these are just different mental states arising with chittas, arising and falling away completely, not belonging to anyone. Chúng ta thường có cái cũng thói quen nghĩ rằng là
tôi là người tử tế, hay là tôi là người rộng rãi, hay là hôm qua lúc đó tôi sân quá, vân vân. Mặc dù là điều ấy cũng có thể được nói ra chỉ như là một cái sự trao đổi để giao tiếp thông thường, nhưng mà cũng rất là có thể là ở đó có cái ý niệm về ngã, bởi vì ý niệm về ngã nó bắt rễ rất là sâu dày, và nhưng mà thực chất thì không có một cái con người nào ở đó như chúng ta đã biết, mà chỉ là từng pháp một. Từng pháp đó sinh khởi do duyên của chúng không tồn tại kéo dài, chúng sinh khởi và diệt đi. When kindness arises, when we think of the welfare of our friends, it's just that kindness itself which is kind for a moment and then gone. It's not I who have kindness. And this is important because if there isn't the development of detachment with understanding of that reality as just Dhamma, there will always be clinging to my goodness, and there will always be disappointment with my badness. So gradually, through understanding, we learn that whatever arises doesn't belong to me or anyone. Và khi chúng ta có sự quan tâm đến an vui của người khác, thì ở cái khoảnh khắc đó chỉ đơn thuần là tâm sở vô sân hay là từ sinh khởi, nó sinh khởi và rồi nó diệt đi, nó sinh khởi do đủ duyên của nó và diệt đi, chứ không phải là tôi hay là ai ở đó. Tuy nhiên chúng ta vẫn cứ quen nghĩ rằng là đây là cái sự tử tế hay là đây là sự từ ái của tôi, nhưng mà do được học giáo pháp, cho nên dần dần chúng ta cứ được học và được nhắc nhở rằng tất cả những cái đó đều là pháp mà thôi. Những cái pháp sinh khởi do duyên của nó, ở cái khoảnh khắc nó sinh khởi thì không có một con người nào đó, và sinh khởi nó lại diệt đi, không tìm thấy một bóng hình của ai ở đó cả. Thì dần dần thì cái hiểu biết đó nó sẽ khiến cho chúng ta bớt cái xu hướng là khi mà có cái thiện pháp thì cho rằng đó là thiện pháp của tôi và vui mừng vì điều đó, và khi có bất thiện pháp thì bực bội vì đây là cái bất thiện pháp của tôi. And this understanding also leads to more understanding of others, more acceptance of whatever arises, because no one controls it, no one possesses it, no one can make kusala arise at will, no one can stop lobha arising. So it leads to more acceptance, more contentment, more understanding of others, of whatever appears now. Và cái hiểu biết đó thì dần dần nó sẽ dẫn tới cái sự chấp nhận hơn về những cái gì diễn ra, bởi vì là tất cả những gì diễn ra thì đều là do duyên của nó và không có con người nào ở đó. Nên vì vậy nó sẽ khiến cho có thêm cái sự chấp nhận bất kể cái diễn ra là gì. And the sada, the confidence in what is good and right, develops with the understanding. So even though there is sada with moments of kusala without understanding, it can only develop and grow when there is understanding. Và ở những cái khoảnh khắc của hiểu biết thì bao giờ cũng có tín sinh kèm với nó. Và vì vậy mặc dù là tín thì có thể sinh khởi với tất cả các tâm thiện và không sinh khởi với trí tuệ. Tuy nhiên chỉ khi có hiểu biết thì tín mới có thể tăng trưởng. Chị Tâm Thanh có thank you Tâm Thanh. Cô Tâm Thanh còn một cái câu hỏi thêm Tâm Thanh được hỏi không? Dạ nếu không có ai chị. hỏi hết. Dạ. Thì nếu mà nói tiếng Việt á, thì trong cái khoảnh gì Tâm Thanh không nhớ nữa. Khoảnh gì đó tiếng Việt món mình đó cô Tâm. Khoảnh khắc. Dạ. Thì trong cái lúc đó nếu có tính á, thì Tâm Thanh muốn biết là nó có cái tâm sở bi và tùy hỷ nó đi kèm chung với nhau hay không? Vậy để Tâm Thanh đặt câu hỏi bằng tiếng Anh với Sarah nha. Dạ. Sarah,
Thank you for your answer, but I have the next question would like to ask also. If there at the moment there is sada, the cetasika of metta and mudita, do they accompany with sada as well? Do they always accompany together or no? Okay. The reason Ajahn always says we have to take one word at a time is because otherwise there can be confusion. So sada is one reality, metta is another reality. So when sada arises with the citta, then the object can be anything because it arises with any kusala citta. But when metta arises and there is kindness, what is the object of that citta? What is the object of the citta with metta? Lý do Ajahn luôn nói rằng chúng ta chỉ nên học hiểu rõ từng từ một, đó là bởi vì nếu như chúng ta muốn biết quá nhiều thứ một lúc thì nó rất là dễ bị lẫn lộn. Vì vậy chúng ta sẽ suy xét từng thứ một. Ví dụ như là nói về tín thì tín sinh khởi với tất cả các tâm thiện, và như vậy thì nó có thể lấy bất cứ đối tượng nào. Thế còn khi nói đến từ metta thì đối tượng của từ là gì? Thường thường đối tượng với từ là thường là chúng sanh, nhưng mà ở đây Ajahn dạy thì không có ai cả hết, thì không biết làm sao trả lời đây. Chị cứ trả lời như chị biết ấy. Sorry, I don't know the answer for this question. For example, can there be metta to the computer or metta to the table, or only metta to other beings, such as other beings? Yes. It has to be to other beings. So there cannot be metta all the time with kusala cittas. There can only be metta at moments of thinking of other beings, when there is genuine kindness and friendship and helping others, for example, or wishing others well. Only at those moments is there metta, and sada has to arise together with that metta. Như vậy vừa rồi thì chị Tâm Thanh có trả lời là chị không có chắc, thì bà Sarah có nói là vậy có thể có từ với cái bàn hay là cái máy tính được không? Và sau đó hay là chỉ có thể có với chúng sinh hữu tình mà thôi. Thì chị Tâm Thanh có trả lời là nó chỉ có thể có với chúng sinh. Và sau đó thì bà Sarah có nói tiếp là vậy thì ở cái khoảnh khắc mà có tâm vô sân hướng tới một chúng sinh, thì khi đó là tâm từ, và ở cái thời điểm đó thì tâm là thiện nên là cũng có sada, cũng có tín ở đó. Nhưng mà những cái khoảnh khắc khác mà có tín thì không phải là lúc nào cũng có từ. First Sobhana Chaitasikas given are the ones that arise with all Sobhana Chittas, such as Sada and then Sati, for example, and then Anhiri and Ottappa, for example. So these are arising with all Sobhana Chittas. But other wholesome qualities like metta just arise in when there are opportunities, when thinking about other beings only. Có những tâm sở được gọi là những tâm sở biến hành tịnh hảo, ví dụ như là tâm sở tín hay là tâm sở chánh niệm, thì đều là những tâm sở mà sinh cùng với tất cả các tâm tịnh hảo. Tuy nhiên khi nói đến từ thì nó chỉ sinh khởi với tâm mà có đối tượng là chúng sinh khi nghĩ đến những cái chúng sinh khác mà thôi. And the reason we use the word sobhana instead of just saying that sada arises with every kusala citta is because sobhana, which in English we translate as beautiful, is broader. It means that these chaitasikas arise not just with kusala cittas, but also the kiriya cittas of the arahat who don't have kusala cittas anymore, but kiriya cittas instead. And also with kusala
Vipaka Chittas with roots? Lý do là mà chúng ta dùng từ tịnh hảo Sobana ở đây đó là bởi vì khi nói đến những tâm tịnh hảo thì ngoài những tâm là thiện ra thì có những tâm khác, ví dụ như là những tâm duy tác của các bậc A-la-hán, các vị ấy không còn những tâm thiện cũng như là bất thiện nữa, nên khi sinh khởi với tâm tâm thiện thì tâm duy tác thì những cái tâm sở đó được gọi là những tâm sở tịnh hảo, hay là những cái tâm quả là những cái tâm quả hữu nhân. Ví dụ như là tâm mà tái sinh ở cái cuộc đời này hay là các tâm hộ kiếp đều là những tâm quả hữu nhân, thì những cái tâm đó cũng sinh kèm với những nhân tịnh hảo. For example, even when we're deep asleep, the Bhavanga Chittas or the Bhavanga Chittas arising now between processes, these are the results of kusala karma in the past, because this is a life in this realm, in the human realm, is a result of kusala karma. So even at those moments of Bhavanga Chitta, Sada and Sati and other Sobhana Chaitasikas which arise with Sobhana Chittas are there performing their functions. Và khi chúng ta ngủ say thì tâm khi đó là những tâm được gọi là tâm hộ kiếp, và chúng là quả của nghiệp đã tạo ra sự tái sinh ở kiếp này. Và bởi nghiệp tạo ra sự tái sinh ở kiếp này là nghiệp thiện, nên đó là những cái tâm quả thiện và là những tâm quả hữu nhân, có nghĩa là nó sinh kèm với những nhân tịnh hảo. Chính vì vậy kể cả những lúc chúng ta ngủ say không biết gì, nhưng mà khi đó tâm vẫn có chánh niệm, cũng có cái tâm sở chánh niệm hay là tâm sở tín cùng những tâm sở tịnh hảo khác sinh kèm. This shows how no one can make kusala or akusala chaitasikas arise or stop them arising if when they've arisen. They just arise by conditions. They don't belong to you or me or anyone. And sada is there with each Sobhana Chitta, not by anyone's wish or will, but by conditions only. Và điều ấy chỉ ra rằng ta không thể làm cho tâm thiện hay là bất thiện sinh khởi hay là ngưng lại theo ý chí của chúng ta. Chúng sinh khởi khi mà những cái duyên đầy đủ cho chúng hiện hữu, và cũng là một trong những tâm sở tịnh hảo thì tín cũng vậy, nó sinh khởi không phải là do cái ý chí hay là mong muốn của chúng ta. And Ajahn may like to add more to your questions too on these points. Vâng, có thể là Ajahn cũng sẽ nói thêm vài điểm liên quan đến những câu hỏi này của chị Tâm Thanh ạ. Or anyone can ask further questions too. Ajahn? Yes. Okay. Were you about to say anything? What would you like to talk about? We wonder whether you would like to add anything, or we can proceed with another question. Okay, so now study just one word at a time. We use many pandati for each different moment, but they have their own different aspects too. For example, is that metta cetasika? Và chúng ta sẽ cần phải đi rất là chậm từng từ một. Ví dụ như chúng ta nói đến những cái những cái tình huống khác nhau và những cái khái niệm, rất là nhiều cái khái niệm khác nhau để chỉ những cái tình huống. Tuy nhiên chúng ta sẽ xem xét về mặt thực tại thì như thế nào, có tâm sở meta hay không, tâm sở từ hay không. Chị Tâm Thanh có biết không ạ? Tâm Thanh không có sure. I'm not sure, Ajahn. That's why we should learn about just one word at a time to understand the difference or the same characteristic at different levels and different aspects. Can you meta the tree?
Chính vì the vậy nên là flower. chúng ta cần phải tìm hiểu kỹ từng từ để hiểu những cái khía cạnh khác nhau của những cái từ ấy, cũng như là những cái mức độ ở những cái mức độ khác nhau. Liệu ta có thể có tâm từ với một cái cây không? Does anyone metta the tree or the flower or the food? Có ai có tâm từ với cái cây hay là thức ăn hay là bông hoa hay không? I don't think so, because if I like the plant or the flower, I would like to keep it. But if I don't like it, I get rid of it. So I don't think Chị nói tiếng Việt đấy ạ. Tâm Thanh nói là nếu mà Tâm Thanh thích cái hoa đó hay cái cây đó thì Tâm Thanh giữ nó lại. Còn như không thích đó thì bỏ nó, thì không có nghĩ nó là có cái tâm từ trong đó. In English? Oh, in English. Oh, yes. Ajahn, em saying if I like the flower or the plant, Yes. then I would like to keep it. But if I don't like it, then I would get rid of it. So I don't think there's metta in there. So no one can have metta towards that, which is not a being, right? Như vậy thì như vậy thì không ai có thể có tâm từ. Dosa cetasika, because as long as there is no anger, even you heard the very bad words, but there can be metta. See, different. To be friendly is different from to get angry. At moment of when there is anger, that means that no metta towards that person, right? But actually, the reality of it is that dosa cetasika. That's why we have to understand that there is no metta cetasika, but there can be dosa and adosa, which is different. So at moment of having no dosa, whether it is the moment of attachment, but not, there can be attachment to anything, but from metta, karuna, mudita, and ubekha, the four brahmavihara, means moment of having the feeling of kindness or unkind to beings, which is the object at that very moment. Vừa rồi Ajahn có giải thích về cái thực tại của cái mà ta gọi là tâm từ. Thì thực chất không có tâm sở nào là tâm sở từ, mà tâm sở là thực chất là tâm sở vô sân, adosa. Thì có thể đưa ra một ví dụ là đối nghịch với vô sân là sân. Khi ta tức giận một ai đó thì khi đó là sân. Nhưng mà ngược lại, với đối tượng đó khi không sinh khởi sân mà ngược lại vẫn có cái sự thân thiện, hữu hảo, thì khi đó có từ. Và như vậy thì cần phải hiểu là khi đó ta gọi là từ là bởi vì nó là sự vô sân mà hướng đến đối tượng là chúng sinh. Và 4 cái gọi là từ vô lượng tâm là từ bi hỷ xả thì cùng có đối tượng là chúng sinh. When anyone gets the best thing in life, or very good, or very pleasant, do you have karuna? Khi ai đó có gặp được những điều rất là thuận lợi, tốt đẹp trong cuộc sống, thì khi đó có sinh khởi bi hay không? But when you see sick person or poor people, there can be the moment of feeling sympathy to that person. And with understanding, there can be more and more friendly and karuna when that person gets something bad. Và khi ngược lại thì khi mà ai đó bị ốm hay là gặp những cái điều bất hạnh, thì khi đó có thể sinh khởi sự cảm thông với người đó. Và trong giáo pháp thì ta gọi cái đó là karuna, tức là bi, là cái trạng thái của thiện pháp sinh khởi khi gặp đối tượng là chúng sinh đang ở trong những hoàn cảnh khó khăn. That's why for the Buddha, he had karuna to all beings, because those beings cannot understand the truth.
when they cannot hear the right word or the true words of whatever appears now. Bởi vậy Đức Phật thì là người có tâm đại bi với tất cả các chúng sinh, bởi vì tất cả các chúng sinh đều vô minh và họ sẽ không thể hiểu được sự thật nếu như không được nghe những cái lời thuyết giảng về sự thật. So you can understand that very moment what reality is there. See, mudita, when people get something bad, sickness or whatever, lost money or disaster, for example. But when people are living well and have everything they like, enjoy life, do you have karuna or do you have metta? Bây giờ nói đến một trường hợp nữa là nếu như ai đó có ở trong cái hoàn cảnh khó khăn thì ta sẽ không thể hoan hỉ với cái hoàn cảnh khó khăn của họ. Nhưng khi mà một người đang có được hoàn cảnh rất là thuận lợi, có được những gì mình mong muốn và rất là vui thú, tức là rất là hoan hỉ với những cái họ có, thì khi ấy ta có bi hay không, hay là có từ hay không? This is just example in life. What moment is karuna and what moment is metta and what moment is mudita. When someone gets good things and you appreciate or enjoy, not with lopa, but to understand the truth that all must be conditioned to be such and such. It can be upekha or metta or karuna, but when it's in hardness, it is karuna. Sympathize that person so much about his karma, which conditions such situation. And there also be kindness too, to help, see, to befriend. Ở đây Ajahn muốn nói đến là những cái bối cảnh khác nhau để cho 4 loại tâm sở từ bi hỷ xả sinh khởi. Khi nói đến từ thì là khi mong muốn cái sự tốt đẹp cho người khác, sự an vui cho người khác. Bi là khi thấy ai đó ở trong hoàn cảnh khó khăn và đau khổ. Và hỷ thì khi thấy họ đang ở trong cái hoàn cảnh thuận lợi và ta hoan hỉ với cái sự thuận lợi, hạnh phúc của họ, nhưng mà không phải là với sự dính mắc. Và xả là khi mà ta hiểu rằng những cái gì diễn ra thì đều là do nghiệp và quả của nghiệp, như chúng sinh là kẻ thừa tự của nghiệp. Thì đấy là những cái bối cảnh hay là những cái sự hướng tâm khác nhau, những cái khía cạnh khác nhau khiến cho những cái tâm sở ấy sinh khởi. But metta and lopa is very close. It's said as close friend because one cannot see the danger of lopa. But actually, at moment of lopa, it cannot be metta. Nhưng tuy nhiên thì những cái gọi là những cái 4 cái loại tứ vô lượng tâm này thì nó lại có kẻ thù gần của nhỏ. Ví dụ như là từ thì có kẻ thù gần là tham, và tham thì hoàn toàn khác với từ, thế nhưng mà nó lại dễ bị lẫn lộn, bị nhầm tưởng với từ. So it's an example to understand the difference between metta and lopa. Có cái ví dụ nào để hiểu rõ sự khác biệt giữa từ và tham hay không? When you just help this person, not the other person at all, who is in the same situation, is that metta or lopa? Khi ta chỉ giúp người này thôi mà không giúp người kia, hai người trong hoàn cảnh như nhau, thì khi ấy đó là từ hay đó là dính mắc là tham? That's why metta do not have limitation at all. It's not limit to that person only, of this person only, but to any being. Vì vậy cho nên là từ thì không có một cái giới hạn nào cả. Nó không chỉ giới hạn cho chúng sinh này, cho người này, mà không tới
người khác, nó không có giới hạn với bất cứ chúng sinh nào cả. So at moment of getting angry, is that metta? Ở khoảnh khắc của sân thì khi đó có từ không? And when you like that thing or that person so much, is that metta? Và khi mà ta rất là thích thú một người nào đấy hay là một thứ nào đấy thì đó có phải là từ hay không? Panya can understand the difference between moment of metta and moment of lopa. For example, parents love attached to the children, their own children, but what about the other children? Khi có trí tuệ thì ta sẽ hiểu được sự khác biệt giữa từ và ái. Ví dụ như là bố mẹ thì bao giờ cũng rất là yêu thương con. Thế còn những đứa trẻ khác thì sao? That's why lopa can condition dosa. Vì vậy nên tham ái thì làm duyên cho sân. When the person you like so much change or something like that, see, it brings sorrow, not from kindness or metta, but from attachment. Khi một người mà bạn rất yêu quý thay đổi hay có chuyện gì đó xảy ra thì nó khiến ta rất đau khổ. Và điều ấy thì nó không phải gây ra do từ mà gây ra do dính mắc, do tham ái. The understanding of the difference between metta and lopa can condition more moment in a day to be kind rather than to be attached. Hiểu rõ sự khác biệt giữa từ và ái có thể làm duyên cho những cái khoảnh khắc ở trong ngày có sinh khởi từ thay cho là ái. And what about today? How many moments of metta or karuna or mudita or ubekha? Thế còn ngày hôm nay thì sao? Có bao nhiêu khoảnh khắc của từ, của bi, của hỷ, của xả? It's not from your own thinking, but from understanding the truth of each different realities. Biết được điều ấy không thể tới từ việc ta cứ nghĩ về nó, mà phải tới từ những cái khoảnh khắc của nhận diện được thực tại. And the understanding of no self, no one at all, only sunyata, can condition more and more metta in a day, and less akusala realities. Và chỉ có cái hiểu về các pháp, bản chất của pháp là vô ngã, rỗng không thì mới làm duyên cho thêm ái, từ trong ngày và bớt dần bất thiện pháp. So no one knows besides the understanding which know exactly the difference between akusala and kusala. Không có một con người nào ngoài chính trí tuệ mới có thể biết được chính xác sự khác biệt giữa thiện và bất thiện. Yes, for example, well, metta and loba so very close, like even here when we speak to our friends, moments of loba, so glad to see our friends, and moments of metta when there is kindness and concern for the other's welfare, different moments following each other so rapidly. Những cái ví dụ về ái và từ thì rất là nhiều. Ví dụ kể cả khi ở trong buổi pháp đàm này, có thể khi nhìn thấy những người bạn quen thuộc của mình thì có sự sinh khởi, sự dính mắc, đó là ái. Nhưng rồi cũng lại có những cái khoảnh khắc mà mong muốn sự tốt đẹp, muốn sẵn sàng giúp đỡ họ, thì khoảnh khắc đó là từ. Như vậy là từ với ái thì nó sinh khởi rất là gần nhau và đan xen nhau rất là nhiều. And when we hear about the good fortune of our friends, for example, we hear our friends have joined the Dhamma discussion or have some good fortune in their life. Is there mudita, genuine gladness in a kusala way, or is it attachment because they're our friends?
Và khi chúng ta thấy hoan hỉ vì có một người bạn nào đó của mình đã tham dự pháp đàm, hay là biết được những cái điều may mắn tốt đẹp mà xảy ra trong cuộc sống của họ, thì cái sự hoan hỉ đó là hỉ mà là thiện, hay đó là cái sự dính mắc bởi vì đó là những người bạn của mình? Is there gladness and joy when we hear of anyone's good fortune, or only when it's our friends and family who have good fortune? Cái sự hoan hỉ đó sinh khởi khi chúng ta nghe về những điều tốt đẹp xảy ra với mọi người, hay là chỉ với những người là họ hàng hay là bạn bè của mình? And it's a wonderful quality, mudita, to rejoice in others' good fortune, even if we cannot join the discussion, or even if we don't have the opportunity to eat some delicious food, but we can be glad that others do. Và kể cả khi chúng ta không có cái cơ hội được gặp những cái chuyện may mắn, hay là được ăn những cái món ngon, nhưng mà thấy người khác có được những cái điều đó, thì những cái khoảnh khắc đó có hỷ sinh khởi, mudita. But very close to attachment again, like if our parents have been out for a nice meal, or our parents come to join the discussion, mudita or attachment, they follow so closely. Nhưng mà những cái pháp đó nó cũng rất là dễ lẫn lộn với nhau. Ví dụ khi chúng ta nghe đến việc cha mẹ mình được đi ăn một bữa ngon, hay là thấy họ tham dự pháp đàm, thì cái sự hoan hỉ sinh khởi đó nó là mudita, hay nó là tham ái, sự dính mắc ở đó, rất dễ lẫn với nhau. And when we hear of the misfortune of friends or family or other people, and there is sympathy for those people, but is there also some sadness, or is there sadness because they are suffering or sick or having some difficulty? When there's any sadness, then it's not any karuna, it's not any compassion at those moments. Hay khi chúng ta nghe về những cái đau khổ, bất hạnh của ai đó, thì có sự thương cảm, có sự bi mẫn với họ, hay là cũng có những cái trạng thái đau buồn. Khi có sự đau buồn thì đó không phải là bi mẫn hay là sự thương cảm là thiện. When we see the injured insect or animal and we'd like to help, moments of sympathy, but moments of sadness. So the sadness is the close enemy of the sympathy. Sympathy and compassion can never be sad or unhappy at all. Khi chúng ta thấy những cái con vật hay là những cái con côn trùng bị thương, và khi đó thì ta có thể thấy thương cảm, nhưng mà cũng có thể là có cái trạng thái của buồn đau hay bực bội ở đó. Thì cái sự buồn đau hay là bực bội nó không phải là karuna, không phải là bi, mà nó là kẻ thù gần của bi, tức là sân là kẻ thù gần của bi. And when we understand more about karma, we know that whatever happens to anyone by sickness or difficulties or disturbances, it's by karma and other conditions. So this can condition more equanimity, more upekkha when thinking about others. But there may be just more indifference, which is a near enemy, like not caring at all. This is not the quality of equanimity. Khi chúng ta có thêm hiểu biết để biết rằng là tất cả những gì diễn ra thì đều là những cái do sự tích lũy hay là do nghiệp và quả của nghiệp, thì khi ấy có thể có sự sinh khởi của tâm xả, mà không có của tâm xả mà gọi là xả là thiện. Tuy nhiên nó cũng có thể bị lẫn lộn với cái kẻ thù gần của nó là sự gọi là thờ ơ, và khi là thờ ơ không quan tâm đến thì đó lại không phải là xả nữa, mà nó chính là kẻ thù gần của xả. So we can see there are so many subtleties when we discuss Dhamma, but the main point is all these different states, all these qualities are just Dhammas,
not belonging to me at all, not my great compassion or great joy or kindness. They're just dhammas. So this is the way to cling less to kusala as well, by understanding that they are just dhammas. Và khi mà chúng ta biết đến những cái điểm này thì chúng ta thấy rằng là có rất là những cái nhiều sự vi tế. Tuy nhiên thì cái điểm mấu chốt đó là dù thế nào đi nữa thì tất cả những cái pháp ấy đều là không phải là ai cả. Chúng sinh khởi do duyên của chúng và chúng sinh khởi rồi lại diệt đi, và chúng không thuộc về ai cả, chúng cũng không đáng để bám víu vào. And whatever mental states, whatever qualities, whatever dhammas arose during this discussion, all have gone completely. And life is just at this very moment. So everything that occurred before, completely gone, never to arise again. So it's always back just to this one moment now. That's life. Và tất cả những cái trạng thái tâm hay là tất cả những cái gì đó đã sinh khởi ở trong buổi pháp đàm này thì cũng đều đã qua rồi, không còn bao giờ trở lại. Vì vậy cũng không còn có gì để dính mắc vào, và như vậy cuộc sống thì duy nhất chỉ tồn tại ở trong khoảnh khắc này, và cái hiện giờ đang sinh khởi, đang xuất hiện là cái duy nhất thực sự hiện hữu để có thể được hiểu, và rồi nó lại qua đi ngay lập tức. Thank you very much. Thank you all very much. See you next time. Thank you, Anumodana. Thank you, Ajahn. Thank you, everyone. ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ Sawadika, Ajahn and Jonesara. Thank you. See you next week. Modana, xin thành kính tri ân các quý ngài ạ.